chào đón tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Giọng Ải Giọng Ai. Chương trình Giọng Ải Giọng Ai với sự đồng hành của chuyên gia selfie Oppo Camera Phone F1s. Thưa quý vị, đây là một sân chơi âm nhạc dành cho tất cả mọi đối tượng, mọi lứa tuổi. Hát hay hay hát không hay gì cũng đều có thể tham gia vào chương trình của chúng tôi. Biết rằng ông Thanh Vân và Trường Giang hay là Thu Trang, Trấn Thành đang rất nóng lòng. Họ mặc những bộ trang phục khá là đẹp, họ muốn ra chào khán giả ngay. Nhưng mà thôi, cứ để cho họ đứng bên trong họ chờ để hiểu cái cảm giác của một người dẫn chương trình khi phải đứng lâu thì nó như thế nào. Trong khi tôi đang ngồi đây thì tôi ủa ra rồi hả? Mấy em ra rồi hả? Dễ thương quá à. Thì chưa kịp giới thiệu, tính giới thiệu mấy em ra cho nó hoành tráng chút xíu. Sao tự nhiên chạy ra luôn vậy? Giận. Sao giận? Trời đất ơi, đứng ở trong mà đang háo hức để đi ra đây chào khán giả mà anh ngồi hoài nói hoài luôn à. Anh Nghĩa Hả? đôi khi anh phải biết thương người. Sao em? Anh thấy không? Trung thu qua lâu rồi, dân bận rộn như cái lồng đèn. Anh để lâu quá rồi nó cháy cái lồng đèn của người ta, tội nghiệp. Trên là chị Hằng đó. Gì? Đó. Rồi, cái này là lồng đèn dưới hộp bánh Đừng trung thu nói gì bà ơi. nữa nha. Cái gì vậy? Sao tự nhiên mà trùm vô người ta Chỉ vậy? mặt sầu. Không được em. Kính thưa anh Nghĩa, Sao em? kính thưa các bạn, Gì vậy? chúng ta dù gì cũng là những nhân vật chủ chốt của một chương trình. Chúng ta đừng có chặt chém cãi cọ nữa. Hãy giữ sức để chi? Chắc khách mời hả? Chặt hai người sắp xuất hiện. Bởi vì hai người kia đã toan tính hết rồi. Và cái cô gái sắp xuất hiện không phải là con người đâu, Chứ lại gì? quỷ đó. Kỳ cục. Người ta thích mời tới đây phải nói người ta sao chứ ai kêu ta là quỷ không biết nè. Bây giờ mời các bạn chúng ta về vị trí quen thuộc của mình đi nha. Trang, em được về ghế của mình rồi đó Trang. Vui lên đi cưng. Cảm ơn anh à. Cảm ơn anh à. Cảm ơn em. Thưa quý vị, hai đội của chúng ta, những gương mặt rất quen thuộc. Gia đình của Trường Giang, Ốc, Thanh Vân. Anh cho em ngồi, em vừa mới ngồi em chưa kịp vậy trơn, bắt em đứng dậy liền. Trời ơi khó quá à. Thôi rồi cứ đi. Nũng nịu là 18 tuổi, còn em 38 mà nũng nịu gì nữa. Bên này thì người ta giới thiệu mình phải đứng lên liền. Giới thiệu Thu Trang, Trấn Thành. Còn bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ hai khách mời đặc biệt của ngày hôm nay. Xin được giới thiệu nữ ca sĩ Tóc Tiên. Và xin mời ca sĩ Quang Vinh. Xin cảm ơn hai em đã nhận lời đến tham gia chương trình hôm nay. Bây giờ thì không biết rằng hai gia đình mình muốn mời vị khách nào về nhà ha?
Chuyện kể rằng ngày xưa có hai anh em sanh đôi, nhưng vì một lý do nào đó hai anh em phải tách biệt, người phương trời kẻ góc bể. Nhưng một ngày nào đó Facebook đã mang chúng tôi về với nhau. Thưa quý vị, người em sinh đôi của Trấn Thành chính là Tóc Tiên. Ai nói tại sao có cái sự tích sinh đôi? Không, thực ra cái sự tích sinh đôi mà cái người phát hiện ra đầu tiên đó là chú Chí Tài. Một lần xem em diễn này báo trời Tiên ơi sao con giống Trấn Thành lúc giả gái dễ sợ luôn. Trời ơi, không biết cái đó là lời khen hay là lời chê. Và mọi người bảo là rất là giống, mặc dù là em cũng không thấy giống lắm. Tôi thấy không hề giống. Một con quỷ không hề giống một ma cà rồng được. Ai Không hề giống. Thôi bây giờ thế này, bên đây người ta đã nhận chị em sinh đôi với nhau rồi, để cho Tóc Tiên về bên đây đi. Còn Quang Vinh ơi, bây giờ thì có lẽ là mình không còn sự lựa chọn nào khác nữa. Mình sẽ về với đội của Trường Giang thôi. Nghe tôi nói nè, anh đừng nói chuyện không sự lựa chọn. Đã gọi là gì? Quỷ, ma là phải đi một cặp. Con dâu, hoàng tử là phải đi với hoàng tử. Không, sai nè. Hoàng tử Quỷ à, quỷ ma là đi một cặp, hoàng tử là phải về với thái giám. Để anh lo. Để đi coi. không có. Khoan, trước khi hoàng tử thì tôi hỏi cái định nghĩa này lại một chút xíu. Tại sao là hoàng tử là phải đi với thái giám chứ, đúng không? Thường là thái giám đi sau lưng cúc cung tụng tiệc. Hoàng tử lên ngựa đi, hoàng tử nè. Trường Giang có thể không là hoàng tử, nhưng Trường Giang cũng không là thái giám. Và Quang Vinh sẽ phải về với mẫu hậu đứng sau kìa. Hoàng hậu. Xin mời Quang Vinh, em về với đội của Trường Giang. Đó, màu đen vậy, màu đen không có gì hết trơn á. Tóc Tiên ơi, em là quá lanh lợi rồi, em cũng tự nhận mình là quỷ rồi đúng không? Dạ. Cho nên là anh tin chắc là em sẽ đủ sức đối phó với những cái con người ở đây nha. Riêng Quang Vinh, lâu ngày quá Quang Vinh mới xuất hiện trở lại, em vẫn đẹp trai, vẫn hiền lành như ngày xưa. Cái cảm xúc của em đến đây khi ngồi kế những cái con người mà không phải con người này như thế nào hả em? Em đang cố gắng hòa nhập. Sao? Em cũng vui là hôm nay em gặp mọi người ở đây, là thì mình cũng chuẩn bị cho những cái sản phẩm mới, thì khi nào có sản phẩm thì mình quay trở lại thôi. Cảm ơn Quang Vinh. Anh hy vọng rằng là cái sự trở lại của em sẽ mang đến nhiều sản phẩm âm nhạc hay, đáp lại tình cảm mong chờ của quý vị khán giả trong những năm vừa qua nha. Thôi bây giờ mình dành cho một vị khách mời lâu ngày mới gặp lại một tràng vỗ tay nồng nhiệt đi nào. Cái gì vậy Thành? Em ơi, anh nói rồi, Vinh nó hiền lắm, đừng có làm cho nó sợ. Thưa quý vị, chương trình của chúng ta gồm có tất cả là 3 vòng thi. Và quý vị khán giả nếu như theo dõi đến vòng thi thứ 3 sẽ có cơ hội dự đoán cùng với hai đội chơi của chúng tôi. Và cũng sẽ có thể mang về cho mình một phần thưởng giá trị. Đó là một chiếc điện thoại chuyên gia selfie Oppo Camera Phone F1S trị giá 5.990.000 đồng từ nhà tài trợ chính. Và quý vị khán giả hãy đồng hành cùng với chúng tôi cho đến hết chương trình nha. Chúng ta sẽ đến với vòng thi đầu tiên ngay bây giờ. Vòng có tên là Hóa Thân. Ở vòng thi đầu tiên này chúng ta sẽ gặp gỡ trên sân khấu 7 giọng ca bí ẩn. Chúng ta chỉ nhìn thấy họ tạo dáng thôi. Và chúng ta sẽ nghe được một âm thanh duy nhất từ họ phát ra trong cái đoạn clip mà chương trình quay để tự giới thiệu về mình. Chúng ta hãy đoán thử xem họ có phải là người hát hay hay là không hát hay. Và đây, 7 giọng ca bí ẩn. Nhìn qua trang phục thì chúng ta cũng có thể đoán rằng họ đến từ những ngành nghề khác nhau. Nhưng mà cái cách họ tạo dáng thì cũng khá là giống ca sĩ đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ bạn số 1 trước nha. Giọng ca bí ẩn số 1 này bạn ấy đang là sinh viên. Và như những gì bạn ấy tự giới thiệu á, là bạn ấy thích ăn cắp, cho nên bạn ấy hay hát nhạc rap. Vậy thôi, đơn giản hết sức. Và đây là đoạn phim giới thiệu về chàng trai số 1 của chúng ta. Cơ chỉ một cái âm thanh nhỏ như vậy thôi, một duy nhất vậy thôi. Không hay. Gì? Không hay. Sao không hay vậy? Ông hát dở. Tại sao? Tệ luôn. Tại sao? Vì hồi nãy nhìn vô có ba người trên một cái bàn, và đó là chắc chắn là hai người bạn rất thân của ông này, và trong một cái nhóm nào đó, và hai mặt ông kia rất là hề hước, thì có khả năng là mấy ông này là một cái nhóm nào đó về làm hài trên YouTube. Không phải trong nhóm hài, hai người kia là gương mặt người nước ngoài, không phải người Việt Nam, người Hàn Quốc đó. Ủa em, mình nếu như là diễn viên hài cũng có thể hát hay vậy? Đúng, nhưng mà khi đã làm một nhóm hài trên YouTube thì những người này là luôn có đầu óc hài hước. Thì khi hai người kia nói ê, cái giọng mày tào lao quá, tôi đi đăng ký tham gia chương trình này đi, bảo đảm cười chết luôn.
Ông này hát không hay. Khi nào mà Thu Trang, Trấn Thành với Trường Giang ngồi lại thì Trang cái Thành mới nói em vậy đó Giang. Đúng rồi, giống như Trường Giang giờ cũng dĩ nhiên hài nổi tiếng không hát ra đời tôi cô đơn nên yêu ai cũng cô đơn. Trang ơi Trang đừng có nói ra, đừng có hát ra, tao biết mình hát dở nữa. Ủa cái đó thương hiệu em mà anh đâu cần phải nhắc lại đâu. Em nghĩ chắc được. Tại vì khi hát cái cơ mặt với cái cách bạn biểu diễn thì em nghĩ là chắc khá. Tóc Tiên thì sao? Làm gì biết. Ngồi yên, không được nhảy vào miệng người khác khi người ta đang nói chuyện. Khi mà em thấy cái đoạn mà hát của bạn này nó đúng một chữ thôi thì cái âm lượng rất là to. Trời ơi, to thì hát to, nó to. Anh để em hay. Chương trình người ta sửa giọng hết dầu. Anh có dám nhảy vô mồm Nhã Phương nói chuyện hay không? Dám anh nhảy hết. Trời ơi, nhảy như mồm Nhã Phương bà nhả ra cái chết liền chứ giỡn. Thường á, những người nào mà không biết hát thì thường á họ cố gắng hát với âm lượng rất là to, họ cố gắng hét nhiều hơn là hát. Sai. Thường là như vậy. Đó là cái kinh nghiệm của em. Trong chương trình này tất cả đều được dàn dựng. Ủa em chưa quyết định cuối cùng là gì? Em chỉ đang nói về cái nhận xét của em là thì như góp vậy ý thôi. Theo cảm nhận riêng của em là bạn này hát không hay. Cảm ơn em. Thu Trang thì sao? Theo em thì các bạn này có thể mà đứng chung hàng với em được không? Dạ không, cho nên là em quyết định bạn hát không hay. Lẽ ra như vậy là phải đứng chung top với em mới đúng chứ. Không, em đẹp mà, trong cái đội này ai cũng đẹp mà. Người ta đang nói đến chuyện hát mà đâu có nói đến chuyện nhan sắc. Trang á giống như là bị một cái định mệnh về sắc đẹp, nó đẹp bao phủ á. Đối với tôi đẹp là được. Với cái kinh nghiệm hát dở của em thì em khẳng định đây bạn này hát dở như em. Trấn Thành, ý em sao? Theo cấu tạo của tướng học thì con người ta khi mặt có ngạnh có nghĩa là người ta đang ăn kiêng giảm cân. Cái gì vậy Thành? Anh có đụng chạm với em không Thành? Không có. Anh có đụng chạm với em không? Ý là mình nói, Sao có vụ gì cái mặt có ngạnh răng kiêng giảm cân ở đây nữa? ý là mình nói nếu mà đang giảm cân thì hơi hám làm gì có. Vậy thì tại sao có thể la lớn được như vậy? Như vậy thì bảo vệ ý kiến của Tóc Tiên đã không có hơi mà la lớn, có nghĩa là cố tình chứng minh cho người ta thấy là mình hát hay. Tôi đồng ý bạn này là người hát hay cỡ Thu Trang. Chúng ta sẽ đến với giọng ca bí ẩn số 2. Với bộ trang phục này chúng ta cũng biết cô ấy là một y tá. Làm việc hàng ngày trong bệnh viện, tiếp xúc với nhiều bệnh nhân, chứng kiến bệnh nhân họ đau đớn, họ vật vã với những căn bệnh của mình như thế nào. Cho nên cô ấy quyết định là không dùng thuốc tê, không dùng thuốc mê mà cô ấy quyết định gây mê bằng cái giọng hát của mình. Mời các bạn chúng ta cùng xem đoạn phim giới thiệu về cô ấy. Theo như em nghĩ là cô này không phải y tá nhưng hát rất ngọt ngào. Không có y tá đi làm nào khám bệnh mà đeo nhẫn đeo lắc tùm lum như vậy. Làm sao mà đeo bao tay? Đâu, bây giờ thì người ta đeo nhưng mà lúc làm việc người ta bỏ ra. Đó, hồi nãy trong clip là Tại có vì đeo. lúc đó là trong clip người ta biết người ta quay phim, người ta đeo cho đẹp. Quang Vinh nói một tiếng đi em. Tinh thần đồng đội em cũng nhiều lắm. Hai người kia đồng ý rồi em cũng đồng ý là cổ sẽ hát hay. Tại vì em nghe cái từ em đầu tiên và cái cách trong quay hình này thấy cổ ngân nga rồi có hơi hám nhiều. Em đang thắc mắc là tại sao bận bộ đồ y tá mà mang đôi dài như vậy? Tại vì cái bộ đồ đó là chương trình mướn cho cổ mặc, không phải bộ đồ của cổ. Tức là không phải là y tá đó. Chúng ta xét về phương diện thời trang, không một y tá nào mang đôi guốc cao chà bá vậy để mà chạy. Tại sao lại không? Em ơi, em phải hiểu một điều rằng nhiều khi cô làm trong bệnh viện mà bệnh viện nó giường tầng phải đi về cao gót, giói mới tới bệnh nhân. MC tào lao vô Giải thích như vậy mà giải thích được. Cái đôi giày này á là cổ mang theo để chuẩn bị cho cái tiết mục sau đó là cổ Đâu sẽ có phải mặc sao cái đồ đâu. dài. Cô ấy đầu thắt bính như Tóc Tiên. Làm gì có y tá nào Đúng rồi. sáng sớm 5 sáng dậy mỏi mắt gần chết, đi làm không kịp. Trời ơi, ngồi đi thắt bính nửa tiếng đồng hồ. Mà thắt gì? Thắt hình con tôm. Đấy, cô ta đến đây từ lúc 10 giờ sáng và make up tới 12 giờ rồi quay. Nhưng chúng ta hãy nên nhớ rằng cái nghề nghiệp bỏ lại sau lưng, còn đây là mình giải trí. Còn bộ đồ đó là của chương trình, đôi guốc đó là của cổ để cái nghề gì đâu. Trời, sai. Nếu như mà Giang nói như vậy, nếu mà Giang nói là cái bộ đồ này ban tổ chức mà mướn cho cổ thì bây giờ tôi yêu cầu ban tổ chức 21 mướn đồ, chú ý mướn bộ đồ đẹp hơn, chứ không thể nào mướn bộ đồ mà bận vừa có cái quần kìa, Không thấy phải. không? Cái quần Cái ngắn quần- lên tới đây như cái vậy quần ngắn mà như bận vậy. cái đôi giày cao như Lúc vậy đầu- không thể nào. Lúc Nó đầu bất quay là phi lý. lỗi quay ban tổ chức. Chúng ta qua nhân vật tiếp theo. Giọng ca bí ẩn số 3. Bạn này
là kiến trúc sư. Bạn ấy rất có niềm cảm hứng với màu sắc. Và mời các bạn hãy xem đoạn phim giới thiệu về bạn ấy. Cái mặt nhìn rất kiến trúc sư. Không giống tí nào á. Bạn này có khả năng là đang học thôi chứ chưa ra sinh nghề. viên thôi. Nhưng mà hát được nha. Khi tất cả mọi việc mình hành động là do hai bán cầu trái và phải nó quy định. Nhận thông tin mình nhìn bằng mắt, sau đó truyền bằng những dây thần kinh, hàng ngàn dây thần kinh bên bán cầu não trái và bán cầu não phải. Từ đó nó mới quy định tới hành động. Thì cái cậu này khi cậu tiếp nhận là em ơi, máy camera này em diễn đi, là có bắt đầu có tiếp nhận cái quy định hành động của là hát và đánh nhịp, mà đánh nhịp rất là rất là thoải mái. Cho nên tôi quy định là ông này hát được. Ủa đâu phải ai đánh nhịp hay là cũng hát hay được đâu anh, có nhiều người. Nhưng tôi nói ông này thôi, tôi không nói người khác, tôi nói ông này. Lúc bạn ấy hát thì diễn tả cũng có vẻ là tự nhiên. Và cái dáng đứng này thực ra là đàn ông để mà đứng cái dáng mà điệu điệu mà xoay 45 độ như vậy là nó khó lắm, anh hiểu không? Chính xác. Tức là không phải người thường không anh? Thành đứng được không Thành? Cái tướng này á mà đứng vậy là chuẩn bị Phải hát. bắt, Nếu mà bắt kéo chân về nữa. nhân tướng học, cái bạn số 3 này hồi nãy bạn ấy hát, bạn ấy đánh nhịp đồ làm thấy ghê lắm. Và thường những cái người mà thấy hát ghê. á mà đánh nhịp như đánh trứng như vậy thì có nghĩa là người ta đang cố tình cho mọi người biết là mình hát hay. Thì có vẻ hát hay thiệt. Hát hay đúng không? Cảm ơn các bạn. Chúng ta đến với cái dáng mà đi event nha. Tôi chờ đợi nãy giờ cái số 4 rồi đó. Mời các bạn chúng ta cùng xem đoạn phim giới thiệu về cô ấy. Cái cô này là chính xác là làm DJ luôn. Tại vì em có học DJ em biết. Khi xin á và khi chỉnh âm lượng á là cô làm y chang luôn. Chắc chắn là DJ chuyên nghiệp luôn. Không, em khẳng định với anh, cô này không phải là DJ chuyên nghiệp. Tại vì em có quán bia. Tối Em nào uống bia kệ em chứ. Anh Không. đâu uống bia đâu. em nói tối nào em cũng gặp các bạn đến làm DJ, mà thường á khi các bạn chơi á các bạn sẽ không có đến mức là phấn khích như vậy, trừ khi là ở trong một cái buổi tiệc nào đó theo kiểu giống như là tiệc ở bãi biển ấy. Ngồi xuống đi nghe. DJ cái phấn khích này là vì lên truyền hình. Còn anh nói với em á, mà không lên truyền hình là còn banh nóc nữa. Cô này là DJ luôn. Và cô này hát không hay. Vậy là cái nhà này hết hai người là ý kiến trái chiều rồi. Còn Vinh thì sao em? Em không nghĩ là hát hay tại vì Đúng. Đúng thôi mà cũng làm người ta hết hồn nữa à. em nghĩ DJ cũng không có cần phải diễn nhiều vậy, tập Thấy trung chưa? vô nhạc. Dạ. Mình xét về tâm lý học thì DJ là cái công việc mà nghe nhạc rầm rầm hàng đêm, là người ta nghe đó là đối với người ta là một cách mà người ta nghe bằng headphone, người ta tự sướng với người ta, và nó không có gì mà phải mà gào thét. Không sai, nói vậy sai luôn. Nhìn ngoại hình bạn ấy có vẻ là DJ, nhưng nếu bạn ấy là DJ thì bạn ấy sẽ hát không hay. Tại vì với cái khẩu hình hồi nãy, cái cách phiêu nhạc hồi nãy, nhạc nó dập đùng đùng, bạn ấy sẽ hát phô. Nhạc nó lớn quá, thế nào hát phô không biết mình hát thế nào hát dở. Chúng ta sẽ đến với giọng ca tiếp theo. Giọng ca biên số 5. Nãy giờ ông đội cũng 5 dáng rồi đó. Ông đội cũng 5 dáng rồi. Anh ấy tạo một cái dáng mà mình có cảm giác giống như là ca sĩ mà bị ném đá đó. Thực ra anh ấy làm công việc là bán sách cũ, cho nên anh ấy có một cái tâm hồn rất là lãng mạn. Chúng ta hãy xem đoạn phim nói về anh ấy nha. Hey. Theo như em cảm nhận được của cái anh này thì ảnh hát không hay. Bởi vì từ cái khẩu hình của ảnh phát ra thì em đoán nha, kinh nghiệm của người hát dở thì giống em. Theo cái cảm nhận linh cảm thì cậu này sẽ là người hát rất hay. Lý do tại sao hay? Linh cảm. Cái đó gọi là linh cảm thì không có lý do đâu em nha. Linh cảm. Anh ấy đã đội nữa rồi. Và nếu với một tinh thần đội cánh liên tục như vậy, tôi nghi anh ta là người làm trong hãng hàng không. Em ơi, nếu không đội cánh là sẽ bị xệ cánh em ơi. Thì bởi vậy, Lâu lắm rồi nghe. là anh ấy làm trong hãng hàng không. Hai là anh ấy là nhân viên bán hàng online chuyên phân phối sỉ giá lẻ lăn nách các bạn. Anh này ảnh hài lắm nha, ảnh chịu diễn lắm đó. Nhưng mà cái chuyện mà ảnh hát hay hay không thì em nghĩ là không hay đó Trường Giang à. Và chúng ta sẽ đến với giọng ca bí ẩn số 6.
Bạn này á, làm công việc là phục vụ trong quán nước, cho nên là bạn ấy rất là thân thiện với khách hàng, hay hát phục vụ cho khách hàng nghe. Đây là đoạn phim giới thiệu về chàng trai số 6 của chúng ta. Sai luôn. Nhìn là thấy là hát không hay. Tôi không biết sao nhưng những cái người hát không hay không có một cái sự say mê đặc biệt lắm, nhìn cái mặt biết liền. Thôi, tại vì Cố, có sự cố trở lại hay á. Em nói sao vậy Thành? Tóc Tiên hay Quang Vinh lên sân khấu hát cái mặt dòm cũng say mê vậy? Mặt người ta là mặt thần thái, còn cái mặt hồi nãy Mặt nguy hiểm á. nó có sự say mê kỳ lắm chứ mà hát không hay. Chắc á, vậy mặt bất chắc Dùng á. từ đó đúng, mặt bất chấp. Em lại nghĩ ngược lại, tại vì trong clip em lại thấy có một anh guitar đằng sau nữa, và cái cách anh này hát với anh đằng sau nhịp em cứ nghĩ chắc đúng nhịp thì chắc hát hay. Hồi nãy thì ốc nghĩ là ảnh hát không hay, nhưng mà sau khi anh Quang Vinh nói như vậy em quyết định là ảnh hát hay. Trời ơi, xem ba phải gì Dân hả? Thì em thấy phân tích hợp lý, em suy nghĩ gì chi nữa cho anh sao mệt. mà cái lập trường của em nó cũng dễ lung lay ghê luôn ha. Đây là chương trình của nghệ thuật sắp đặt, tất cả đều được sắp đặt hết, nên chúng ta không thể nào có một sự chắc chắn nào hết. Mời số 7. Giọng ca bí ẩn cuối cùng số 7. Cô ấy là một nhân viên ngân hàng. Và đây, đoạn phim giới thiệu về cô ấy số 7. Hay. Tại sao khi lựa chọn một đoạn video clip bảo đảm dù cho ban tổ chức có dàn dựng chăng nữa, ít ai chọn một bài hát tiếng Anh mà đã thích nhạc nước ngoài thì đôi khi phải là cái người say mê âm nhạc thật sự. Và nếu mà như vậy Không biết bài này là nước ngoài. là you, tiếng Việt có chữ nào chữ vú, hát bài có bài nào có chữ vú. Nhưng mà dạo đây nhạc Việt Nam cũng có bỏ nhiều câu tiếng Anh vô lắm. Nhưng mà nãy là thấy cái cách phát âm là rõ ràng phát âm của nước ngoài. Tại vì nếu mà phát âm tiếng Việt thì nó chữ nào ra chữ đấy, tiếng Anh thì nó mới you. Đâu có sao đâu em. Nhiều khi đó là người ta ngắt ngang thôi. Cái bài đó nó còn nữa chẳng hạn như là đi du lịch đó, như vậy. Thì biết đâu nó là như vậy. Không thể tin được. Gì mà đi du lịch. Chẳng hạn là đi du hí cũng được, vậy sao đâu, đúng không Vinh? Vinh nói đi em. Vinh nói đi. Em đồng ý cùng đội kia có bị sao không? Không sao đâu. Cái này mình chỉ nói thôi mà. Đùa thôi, nhưng mà em nghĩ là hát hay. Em cũng cho Cái là hát hay. chữ du đó nghe rất là nội lực. Có chữ you thì mình nội lực cái đó hả? Nội lực có Tóc Tiên không? Nhưng mà em thì không nghĩ vậy. Em tức là cái này là theo giống như là giác quan thứ 6 của em, thấy là bạn này hát không hay. Giống anh cũng nghĩ vậy. Có một cái gì Ủa đó. chứ không phải anh nghĩ là hát hay hả? Không, Vậy là anh, chia lại đội hình nữa phải không? không, anh nghĩ cái cô này á là có một sự đó, một sự lừa đảo tinh tế ở trong đây. Không hề hát hay đâu. Bây giờ mỗi gia đình chúng ta sẽ có 1 phút chọn ra một người hát không hay. Bắt đầu. Nếu mà loại nhầm thì loại trúng người hát hay. Tại vì vòng cuối cùng sẽ phải đánh người hát hay. Ghét rồi số mấy Giang? Túm lại bây giờ chọn một người không hay. Hết giờ. Mời đội của Trấn Thành trước. Dạ, đội em sự thống nhất của hai người phụ nữ áo đen. Dạ, chọn anh hãng hàng không được. Tại vì nãy giờ thương ảnh, đôi cánh đó đôi khi sẽ làm nên tất cả. Đó là đôi cánh hòa bình, đôi cánh ước mơ. Các bạn đã quyết định chọn giọng ca bí ẩn số 5. Còn đội của Trường Giang thì sao? Rồi, ốc. Số 1. Số 1, anh chàng sinh viên đúng không? Đó là sự lựa chọn của các bạn. Ngay sau đây chúng ta sẽ xem coi cái anh chàng mà làm ở hãng hàng không như Trấn Thành nói. Giọng ca bí ẩn số 5, anh ấy sẽ hát bằng giọng thật của mình. Lúc đó mình sẽ biết là anh ấy hát hay hay không hay nha. Xin mời. Wow. Ok, mắc kè. Chiến thắng. Hát không hay, hát không hay à. Chiến thắng. Mắc kè. Ồ, dễ luôn. Theo như em cảm nhận được của cái anh này thì anh hát không hay. Thấy cái Ăn do ua nhiều lắm hả? Không phải đâu, do thường ngày em hát rất là hay, mà do bên em bị cảm, bị ngặt mũi nên cái âm thanh của em nó bị Quê biến ở đâu? đổi. Quê em ở đâu? Dạ, quê em ở miền Trung. Miền Trung cùng với anh Trường Giang không?
Dạ, cũng gần chỗ đó, em ở Quảng Ngãi, anh Trường Giang ở Quảng Nam đúng không? Hèn chi nghe giọng tôi thấy cũng đồng hương ở Trường Giang rồi. Em ơi, cái chỗ ú ú ù hay lắm, em hát lại mọi người nghe được không? Em phải có dancer. Rồi anh sơ cho em, anh sơ cho em. Xin lỗi em của ngày hôm qua. Đó, hay. Dễ sợ thiệt. Em ơi, công việc của em là gì nè? Em tên gì? Xin chào tất cả mọi người. Em tên là Dương và Dương. hiện tại công việc của em là lập trình viên. Chứ không phải là cái ông bán sách cũ hả? Dạ không, thường em thích đọc sách nhưng mà em không phải là người bán sách cũ. Cái mặt thấy cưng lắm em. Có duyên lắm, em ra mặt em hát. Bởi anh nói rồi, những người hát dở họ có những cái sự say mê rất đặc biệt. Nhìn vô á là thấy cái đam mê đó là nó hiện ra liền vậy đó. Thấy không? Hát đam mê hiện ra dở. Nhưng mà em hiểu không? Anh rất là vui, em hiểu, tại vì thật sự ra là em hát em rất là say mê và em tin là cái điều đó nó hợp lý em á. Anh thấy nó nhìn cưng lắm. Nó rất là dễ thương Dạ, em ha. dạ, Mình vâng. không phải là ca sĩ cho nên mình hát không hay là chuyện bình thường. Nhưng mà cái chính là mình mang đến cho tất cả mọi người ở đây những cái niềm vui rất là thú vị. Một tràng vỗ tay dành cho bạn ấy nào. Dạ, Bạn cảm ơn Dương. anh. Cảm ơn em. Tạm biệt em nha. Em chắc chắn đi vô 2, 3 đúng rồi. Duyên dáng vậy trời. Đội của Trấn Thành đã chọn chính xác. Còn bây giờ đội của Trường Giang này các bạn chọn số 1 để coi coi các anh chàng sinh viên này có hát hay hay không nha. Xin mời bạn. Không hay, ông này hát dở. Sao em có cảm giác như bạn này làm công việc thật giống như trong clip, là chắc là người dạy tiếng Hàn Quốc. Mà nói chung là bạn ấy hát hay không hát được thì em không biết. Theo cảm nhận riêng của em là bạn này hát không hay. Going back to the corner where I Going back to the corner where Going back to the corner where I first saw you gonna Can be my sleeping bag Got my gonna move Got some walls on carbon Got strong pistol in my hand saying If you see the girl Can you tell where I am? Some try to hand me money Say don't understand I'm not broke I'm just broken heart man I don't wig, make no sense What else can I do? How can I move on When I've been still love with you Cause you one day you wake up Find out you're missing me And your heart starts to wonder What is earth I can be Thinking maybe you come back To the place that we met And you see me waiting for you On the corner of the street So now I'm moving I'm not moving Believe me, stays on you Can't stay here, I said So I'm waiting for me to stay no money, yeah. Gotta stand my ground even if it rain or snow If she changes her mind, this is the first place she will go Cause you one day you wake up, find out you're missing me And your heart starts to wonder, on this earth I can be Thinking maybe you come back here to the place that we met And you see me waiting for you on the corner of the street So now I'm moving I'm not moving Ba cái con người này nè phải tiếc nuối em. Người ta hát như vậy mà chọn người ta từ vòng 1. Bây giờ làm sao đây hả? Bây giờ ba cái con người kia Quang Vinh, Trường Dạ. Giang và Ốc Thanh Dân nói gì với người ta đây? Em muốn nghe bài nữa. Đừng có xạo. Đó là thái độ hối lỗi đó anh. Em là ai? Nguyễn Đại Anh Phúc. Nguyễn Đại Anh Phúc, bao nhiêu tuổi? Dạ em năm nay 22 tuổi. Đang làm gì? Dạ em làm quay phim và dựng phim. Còn buổi tối có đi sinh hoạt ca nghệ văn nghệ ở đâu không? Dạ em thường hát ở nhà với lâu lâu diễn một số quán cà phê thôi. Bây giờ em có thể em hát một cái bài nhạc nào đó mà tiết tấu chậm hơn, ha, nhẹ nhàng hơn. Look into my eyes, you see what you mean to me.
and shut your heart and shut your soul. And when you start no more, don't tell me it's right what's right for. You can tell me it's not what's right for. You know it's true. Everything I do it for you. Hay quá. Đúng, khi mà bạn ấy hát với những bài hát mà tiết tấu nó chậm hơn, giai điệu nó nhẹ nhàng sâu lắng như thế này, mình nghe và mình cảm nhận được rất rõ cái giọng hát của bạn ấy nó hay, nó thấm hơn rất là nhiều ha. Cảm ơn em đã mang đến một phần trình diễn rất là hay cho tất cả mọi người ở đây. Một tràng pháo tay dành cho bạn ấy nào. Như vậy là ở vòng 1 thì đội của Trường Giang đã có sự lựa chọn chưa chính xác. Hy vọng rằng ở vòng 2 mình sẽ rút được kinh nghiệm nha. Vòng 2 của chúng ta có tên là siêu diễn. Vòng này thì cũng sẽ là một thử thách cho những người chơi ở đây. 5 nhân vật còn lại họ sẽ phải diễn trước mặt những cái con người đã quá kinh nghiệm trên sân khấu. Nhưng mà ở đây họ không phải là hát thật. Họ chỉ nhép miệng lại một cái ca khúc của một ca sĩ nào đó để thuyết phục được những con người ở đây là họ hát hay. Vòng 2 này chúng ta sẽ lại lựa chọn ra một bạn hát không hay nữa. Bây giờ sẽ là phần trình diễn của cô nàng y tá, giọng ca bí ẩn số 2. Em đi lấy chồng về nơi xứ xa, đêm ru điệu hát dòng hò trên môi. Miền Tây xanh sắc mây trời, phù sa nước nổi, người ơi đừng về. Cảm ơn em gái. Mời em về vị trí của mình nha. Mời em. Một bài trữ tình quê hương rất là dễ thương ha. Và cái mặt của bạn ấy dường như cũng rất là phù hợp với cái dòng nhạc này. Tóc Tiên có nghĩ vậy không? Đúng rồi anh, từ cái cách hát, cái mái tóc, cái cách mà bạn giơ tay và quan trọng nhất là ánh mắt của bạn này là không phải, em không nghĩ là người thường mà không có đam mê nghệ thuật là có thể mà bắt chước giả được vậy đâu. Có thể bạn ấy sẽ là một diễn viên đó em. Thì tức là em không có nói là bạn đó có hát hay không, nhưng mà chắc chắn là bạn này phải rất là đam mê và theo dõi nghệ thuật. Tại vì á, khi hát bạn còn ở môi dưới còn rung như mấy người mà hay hát nhạc ở quê hương, người ta hay rung cái môi bông điên điển anh kiểu như vậy. Còn cái ánh mắt bạn diễn á, bạn sầu từ đầu cho tới cuối luôn. Môi chuyện đã quá rõ ràng. Đúng rồi, tay đi đâu là mắt theo đó, rất là. Chúng ta hãy nhắm mắt lại. Nhắm mắt lại sao thấy? Tưởng bộ đồ màu trắng đó mất đi, thay vào đó là một bộ áo dài, là đôi giày đó hoàn toàn hợp lý. Nãy giờ em hát nhắm mắt lại, tưởng tượng vậy không? Bạn này hát nhạc trữ tình quê hương. Chắc chắn luôn. Em khẳng định bạn này không phải là y tá. Và em để ý cái chữ cuối cùng của bạn, chồng xa em khó mà về. Chữ về. Chỉ có người biết hát mới phát âm là được chữ về. Không bắt chước được nguyên bài. Diễn viên cũng có thể làm được điều đó. Cô này nghề chính là diễn viên. Diễn viên cũng nhiều người hát hay thì hay. Đúng, chẳng hạn như anh nè. Nhưng mà chưa chắc, nhiều khi cô này đâm ban dữ lắm. Chắc là không đâm ban đâu Trường Giang, cô hát hay đó. Rồi, cảm ơn em. Chúng ta sẽ đến với anh chàng số 3. Mời em. Bao nhiêu lâu để vẫn quen từng ngày, thời gian cứ thế trôi qua mau. Nhưng hôm nay anh đã còn một người ở bên này không lo sớm mai. Và anh biết trái tim anh thật lòng muốn mang em về nơi này. Baby, tin anh đi cho anh thấy nụ cười mà anh mang theo mỗi đêm. Một phần trình diễn sôi động dễ thương. Cảm ơn em nha. Mời em về vị trí của mình. Cậu này không phải dancer mà hát cũng không hay luôn. Đúng, em đồng ý là hát không hay. Nhìn cái miệng điệu lắm. Sao vậy? Tại sao mọi người lại nói như vậy? Em ơi, tại sao em nói điệu là hát không hay? Ủa, ý em nói anh Long Nhật đó hả? Trời anh Long Nhật anh có làm gì anh hôm nay Nghĩa? Phải, tự nhiên anh nói anh giận cho anh Long Nhật. Bạn hát cái miệng bạn túm lại ở giữa không à. Tức là bạn diễn thôi chứ bạn không có lo hát.
Tại khi mà nếu mà thực sự là tại vì đây là vòng siêu diễn. Đúng ủa rồi nếu mà em. siêu diễn thì phải diễn cho ra là ca sĩ. Tại sao các bạn lại nói Hữu như vậy? hình tròn. Người ta đang đánh lừa mình đó Tiên. Đúng vậy. Đây là chương trình của nghệ thuật sắp đặt. Ủa sao hồi nãy em nhớ anh với em là cùng đáp án với nhau mà sao giờ khác nhau vậy? Người ta cũng đang siêu diễn đó. Tất cả mọi thứ đều có thể thay đổi trong vòng 1 giây mà thôi. Không, nhưng mà em thấy bạn này hát không hay. Hát không hay. Tiên ơi, Sao hãy anh? nhìn đi, thần thái đó kìa, ánh mắt đó, thái độ đó, nhảy như vậy thì dĩ nhiên là hát không hay rồi. Nhưng sao? Đẹp đúng không? Đẹp là được. Đúng. Mời Quang Vinh. Em nghĩ bạn chắc cũng phải có sinh hoạt hoặc là biểu diễn qua rồi. Tại vì em thấy có thể là chưa có nhiều kinh nghiệm nhưng mà thấy rất tạo ra được cái không khí. Mình coi cũng là nhuần nhuyễn, mọi thứ nó hoàn chỉnh. Đây tôi thông báo luôn, đây là người của đội thông tin lưu động phường 7 đội thông tin lưu động phường 7 Phú Nhuận, chuyên gia hát đóng kịch đúng hàng một cái lễ hội gì đó. Hoạt cảnh Sai luôn. Sai luôn. Tôi là người phường 10 quận Phú Nhuận nhưng tôi không hề biết ông này ở phường 7. Cái gì là tôi là phường 10 quận Phú Nhuận. Xàm đế, phường 10 phường 7 với lý gì. Cho nên bây giờ chúng ta qua chị Bảy số 4. Không biết nói cái gì nữa bây giờ. Cảm ơn các em vũ công trước tiên. Tiếp hay theo quá, là chế mời ơi. mời em hay mời quá, em chế về ơi. vị trí của mình nha em ơi. Em đẹp lắm em ơi. Trời ơi, cái phần trình diễn không thua kém gì Tóc Tiên. Diễn xuất sắc, Quyến rũ cực kỳ, không thua sút gì Hồ Ngọc Hà trong cái bài này, mà cái gương mặt cực kỳ giống Hồ Lệ Thu. Ra hất rớt nảy đẹp. Lúc mà bạn bắt đầu xà xuống dưới đây á là Trường Giang đứng lên đó. Bạn đó vừa xà xuống là cái môi cái Trường Giang cũng xà tới đúng luôn vậy đó. Cái cô này không biết là hát hay hay hát dở, nhưng mà cái đam mê mãnh liệt của cổ khi đã tham gia một cái gì đó là phải bốc cháy và khán phòng này có thể bị tiêu diệt. Nếu như vậy rất có thể là cô bán hột quẹt, hay là cô làm ở nhà có cây xăng giao bình ga. đúng vậy. Không, người ta rất bình thản với những lời chỉ trích của dư luận. Cái gương mặt của người này là cái người sống trong showbiz. Nhưng ai dám nói một người bán hột quẹt không hát hay? Cô ấy có thể đốt cháy tất cả mọi thứ. Đúng, chỉ một ngọn lửa thôi. Tôi đề nghị hai người đàn ông đi về chỗ Harry Quên nó kiếm kìa. Harry Quên kiếm kìa. Cản tôi lại. Harry Quên kêu kìa. Giang ơi, Giang Nhã Phương kêu em kìa. Về đi. Cái cô này là có một giọng hát vô cùng khủng khiếp. Nếu mà cô ấy đã trình diễn bốc cháy, body thì bốc lửa, chắc chắn giọng hát sẽ bốc mùi. Nói cho bạn là Thành ơi, em có tin là nguyên khán phòng này quánh em bốc khói luôn không? Cái cô này có hai điều để mình phải hãnh diện gì cô ấy, tức là quá sự đam mê là nó ghê gớm, cái sự cống hiến nó ghê gớm, và cái sự hoạch định về cái đường đi nước bước quá ghê gớm. Ủa nó nghe nè, Tôi khẳng định cái cô này là có một cái sự hy sinh cho một cái nghệ thuật, là cô này là đỉnh cao công nghệ Nhật. Xin lỗi gia đình nha, xin lỗi gia đình. Đi về đi em thiệt á. Ủa sao tự nhiên có cái gì hoạch định thấy ghê vậy? Ủa giống như chương trình mình hướng nghiệp hay sao á? Tao to muốn lớn quá Giang. Ê nói nghe nè, khoan để cho khách mời nói một câu được không? Mời Quang Vinh. Giọng hát kinh khủng lắm, kinh khủng khiếp lắm.
rất là thích màn biểu diễn này luôn, và cảm thấy là đầu tư và dốc hết tâm sức của mình. Đó là cái mình phải gọi là mệt lắm. Vâng, em kiềm chế chủ nhà bên đó lại. Rồi, anh đừng có nhưng nói mà em nữa. nghĩ là cổ không hát được, tại vì khi mà cổ nhép theo bài của Hà thì cũng không có đúng nhịp. Từ đầu tới giờ em nói thiệt đó là em rất thích anh, em rất mê anh vì anh đẹp trai. Thì ở đây ai cũng biết cái quan điểm em là đẹp là được rồi. Nhưng đúng rồi, nhưng anh sai rồi. Từ đây về sau sao? Từ đây về sau em không còn thích anh nữa. Ủa, lẽ ra anh tưởng em vẫn là già từ đây về sau nhưng tiếp tục thích anh nữa chứ. Không, tại vì em vẫn bảo vệ cô số 4 này là hát hay. Thần thái đó mà hát mà coi như là mà quen hết sân khấu thì có thể nổi tiếng rồi. Nếu vậy là Tóc Tiên rồi, đúng không? Xác. Đúng rồi, em là quên nhắc cho anh nói một chuyện nữa là đây mình không phải là đi tìm ca sĩ, mà cái này là một người bình thường có giọng hát được hay. Nãy giờ bên đây đâu nói là tìm ca sĩ đâu. Không có nói là hát Ủa xuất sắc, nhưng mình đang nói là em sai em về chỗ luôn. Giờ còn thích người ta nữa không? Không có lập trường. Dạ. Thích người ta nữa không? Mình sai đó. Thích lại phải không? Em thích anh Quang Vinh lại. Tóc Tiên ơi, em đừng có dựa ngửa ra như vậy nữa Tóc Tiên ơi. Tiên ơi, đề nghị ngồi thẳng lên, anh đang mệt. Đây không phải là bãi biển Honolulu. Em mà cứ như vậy là Trường Giang mệt nữa nha. Trường Giang coi cái phần vừa rồi xong là đã muốn tuột máu rồi. Bây giờ anh nói cái gì đó em không hiểu, anh Trường Giang nói cái gì á. Bây giờ anh mới nhờ em. Trường Giang trên đời này không nói cái gì cho người ta hiểu hết. Xét về mặt hình thì là xuất sắc rồi, nhảy đúng nhịp, nhảy đúng động tác là một chuyện, nhưng mà cái thần thái là bạn này có. Sexy, rất là sexy luôn. Và rõ ràng là bạn rất là tự tin trên sân khấu, gọi là chiếm lĩnh sân khấu rất là tốt. Tuy nhiên điều đó không có nghĩa nói lên là bạn này sẽ hát hay, mà em đang có một cái giác quan rằng là có thể là bạn này Giác quan em nãy giờ thấy toàn giống giác hơi không à. Nhưng mà nãy giờ giác quan em đúng không mà nhà. Đúng rồi, đúng. Hồi nãy anh thua rồi còn gì. Anh biết người ta hát hay nên anh muốn nghe người ta trình diễn anh mới chọn. Trời, cái này gọi là lý luận cùi đó anh. Cảm ơn Tóc Tiên. Cứ giữ cái suy nghĩ đó của mình lại nha. Chúng ta sẽ đến với người tiếp theo. Cùi hay cùi. Trời ơi. Khoan, em đang thắc mắc một chuyện là thường em nghe là lý luận cuồn hay là cùi? Lý luận cùi là vậy luôn á. Lý luận cuồn. Cuồn đúng không? Có những người người ta nói lý sự cuồn, có em là những lý luận người cùi. ta không rành về ngôn ngữ tiếng Việt. Thôi thông cảm đi, Tóc Tiên cũng rời Việt Nam mấy năm rồi. Đôi khi không hiểu. người ta thấy Trường Giang rút lại vậy người ta tưởng cùi rồi. Cái anh bạn số 6 nè, nãy giờ mình thấy anh có vẻ là anh hơi chìm khuất so với các bạn còn lại đúng không? Thì cứ thử xem coi anh thể hiện cái phần thi siêu diễn này như thế nào. Mời giọng ca bí ẩn số 6. Từ bàn tay xưa cây trong gió bắc, chân lội bùn sâu dưới trời mưa phùn, và đôi vai xưa kéo cày thay trâu. Vì không có đất, vì nước đã mất, cho đến hôm nay những chàng trai đang lái máy cày và bao cô gái sẽ ngồi máy cày. Đường lớn đã mở đi tới tương lai, ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày mai đang bắt đầu từ ngày hôm nay. Và em về vị trí nha. Và nói là cảm ơn luôn ban biên tập âm nhạc của chương trình đã lựa chọn những cái bài hát rất hay cho các thí sinh của chúng tôi thể hiện. Bây giờ thì mời các bạn nhận xét về thí sinh số 6 của chúng ta. Mọi người đang nghĩ rằng cậu này hát hay đúng không? Em nghĩ bạn này hát không hay. Sai. Hay đó. Kệ Hay anh. Hay lắm. Chúng ta Cậu ở này hai hát đầu hay. chiến tuyến. Bởi vì khi một người hát không hay thì không bao giờ người ta có thể chọn những bài này để người ta siêu diễn. Bạn này đâu có chọn đâu, ban tổ chức chọn. Bạn này chọn. Ban này tổ chức chọn. Làm sao anh biết? Tôi là người của ban tổ chức. Ủa, vậy là không có công bằng rồi. Vậy nói lại câu nãy lý sự cùi. Sao bữa nay anh nói Lý sự nhiều quá cùi. vậy Trường Giang? Lý luận cùi. Tôi là người của ban tổ chức và tôi biết cái bài này là bạn này tự chọn. Khi ban tổ chức yêu cầu em muốn nhép bài nào, nếu em vào vòng thứ hai, bạn này đưa bài này vô, ban tổ chức nói được, thì cậu này cậu sẽ trình diễn những cái bài dạng như là Năm anh em trên chiếc xe tăng hay là tiểu đoàn 307. Em hay quá, em nói như em là chồng của bà biên tập vậy đó. Trường Giang, em không thích đàn ông nói quá nhiều. Em thích kìa em. Chia tay. Anh Nghĩa, thế em nghĩ là ông này hát hay. Tại sao?
Tại vì cái cách ổng trình diễn rất bình thường, không phải cố phải gồng lên mà tới chữ là đớp. Nhạc lên rất thoải mái, rất nhẹ nhàng và control tất cả mọi thứ, kể cả ánh mắt. Anh này không muốn diễn nhiều và chắc chắn đây là người hát rất hay. Chi mà phải lồng lộn lên chữ hai người phụ nữ đẹp của tôi, mạt sát người ta không còn một cái gì, chia tay một cô gái đẹp rồi miệt thị một cô gái quá đẹp. Ở đây có 3 người phụ nữ mà. Nãy giờ chưa nói gì hết. Không, cho nên là không có nói. Bạn không nhắc tôi không nhớ là còn người phụ nữ thứ 3. Ai nói gì Thành? Nhớ rồi, Thành đã nhớ rồi Trang ơi. Trang đẹp luôn. Trời ơi, không lý do gì. Bên này trống rồi. Thành bất chấp hả? Trống mà giống như là bất chấp luôn á. xã giao quá hả? Bởi vậy tôi mới thắc mắc tại sao Trường Giang có thể dùng cái lý luận gì mà có thể chặt luôn hai cái người phụ nữ đẹp như vậy. Thật ra một cái chuyện rất đơn giản. Bạn là người giống như Trường Giang nói, nhưng tôi nghĩ như thế này, biết đâu chương trình sẽ suy nghĩ giống như Trường Giang, biết Trường Giang là người đa nghi sẽ suy luận ra cái điều này, nên đã lựa chọn một bạn có gương mặt cũng hiền hậu, khoan thai, nhẹ nhàng và làm đúng cái điều bạn đang nghi ngờ. Chúng ta tưởng bạn ấy hát hay, chúng ta để lại cuối cùng và bạn ấy sẽ là một thảm họa cho hai người còn lại. Chơi mấy là hát không hay đó. Tiên là không hay rồi đó, còn Vinh thấy sao em? Cái suy nghĩ của em hồi đầu theo anh Trường Giang, nhưng mà sau đó Thành cũng có lý. Mà em Vinh ơi Vinh, em nên bắt tay dốc thanh chân đi ha. Hai anh em là gió chiều nào theo chiều nấy đấy. Anh ơi cho em về với chút chứ được không? Ủa dạ. Em ơi anh Quang Vinh. Con có fan nữ tỉnh đi về đây. Ổ ghê vậy. Bây giờ mình đến với giọng ca bí ẩn cuối cùng số 7. Sometimes it hurts instead. Sometimes it lasts in love, but sometimes it hurts instead. Em nghĩ rằng là bạn này hát hay. Bài hát tiếng Anh để chọn mà thể hiện nó không có dễ tí nào. Bạn hát và bạn hiểu được là bạn đang hát cái gì, chứ không phải là hát kiểu như là trôi tuột qua. Bạn hiểu cái lời, bạn biết là lúc đó phải diễn như thế nào. Và quan trọng nhất là khi Adele hát là có những cái đoạn cần phải hơi nhiều hơn, cái khẩu hình miệng phải mở to ra, và có những cái đoạn phải bỏ nhỏ lại. Tức là bằng những cái body language, những cái ngôn ngữ hình thể thì em có thể đoán được là bạn này hát hay. Đây mới là cái trường hợp mà Trường Giang nói lúc nãy. Bài này là do bạn ấy chọn để nhép. Đúng Bởi rồi. vì sao? Bởi vì bạn ấy có thể là một người không hát nhạc Việt giỏi. Bạn ấy chỉ nghe nhạc nước ngoài nhiều. Và không. Cô này tên là Nguyễn Thị Liễu. Rồi bắt đầu xàm nữa. Nhà ở Nhà Bè. Vì sao tôi biết điều này? Bởi vì nhà tôi bên Nhà Bè. Và cô này được chương trình mời tới với nhiệm vụ duy nhất là em hãy nhép một bài nào em thuộc từ trước giờ và thuộc cay đắng. Là cô này thuộc bài này thuộc tha thiết. Ủa rồi cứ dính dáng tới Nhà Bè em. Đúng rồi. Tức là gần nhà em nên em biết thông tin này. Tại sao Trường Giang biết? Bởi vì cô ta là con của cậu hai, của bạn dì ba, chị của thím chính, bạn của bạn gái của mẹ Nhã Phương. Nhà không phải, nhà kế bên của bà Tám. Bà Tám nào? Hả? Chị Tám ta lưới rồi cho bà chịu hả? Bạn gái mẹ Nhã Phương thì sao? Là mẹ Nhã Phương có một người bạn gái, cái người bạn đó là phụ nữ. Thì đó là cái quan hệ xa cỡ đó em thì ơi, Giang mới biết. Nội chương trình đưa ra những cái sự lừa đảo đã đủ mệt lắm rồi. Kìa, Quang Vinh đang ngồi cái mặt vậy nè. Tại vì Quang Vinh em nó hiền quá, đúng không? Em lạc vô một cái bầy sói. Lâu rồi anh chưa xuống núi. Đúng. Bây giờ anh cô này là cô mà từ đầu tới giờ là em có cảm giác mạnh nhất là hát hay luôn á. Đúng, cô này hát rất hay. Vinh, tại sao em thích anh là Nữa. vậy đó? Thích không? Thích. Qua đây rồi. Nhưng mà Quang Vinh sao? Không thích. Chi vậy hả? Cùng một đội mà hạ danh dự mình xuống đây làm gì? Một cái tát dư luận. Ok không sao. Anh không thích em cũng được, bởi vì em có chồng rồi mà. Trang. Ủa Trang em gọi Vinh bằng anh lần đó hả? Anh, tại vì lúc đầu mình thấy đẹp thì mình gọi anh. Mà khúc dưới làm sao? Rõ ràng quá là không thích mình rồi. Thì sao? Vinh à, em ngồi đó chơi, chị ngồi bên này, ok? Thấy chưa? Thôi giờ thôi mấy đứa 1 phút á, chọn đi mấy đứa, chọn đi.
Bây giờ thì đội Trường Giang cho biết kết quả của mình trước. Số 3. Số 3, sự lựa chọn của đội Trường Giang. Còn đội Trấn Thành? Có thể Quang Vinh sẽ chọn số 7 nếu vòng cuối. Vì vậy cho nên theo thuyết nhà mình, theo thuyết mà âm mưu loại số 7 chúng tôi không cần biết bạn hát hay hay dở, nhưng loại trước để phòng 50 triệu sẽ về đậu nhà người ta. Đúng. Những nghệ sĩ showbiz mà lại loại đi một mầm móng tài năng. Cái gì? Em ơi, tài năng mà mầm móng em. Ủa đó, người ta sắp có cơ hội để phát triển thêm một bậc nữa thì chúng ta lại vùi dập họ xuống thêm 10 bậc nữa. Ủa? Loại bạn này đã đi thi cuộc thi khác, cuộc thi hát đàng hoàng chứ. Em lúc đầu là em cũng đang rất là ủng hộ bạn số 7, nhưng mà tại anh Quang Vinh. Đây, tôi nói cho bạn nghe, tài năng không có lỗi, âm nhạc không có lỗi, lỗi là do hận thù của tình yêu. Em gái số 7, nếu lỗi hôm là nay do Quang Vinh em chia tay chương trình sớm thì cứ tìm anh Quang Vinh nha. Và bây giờ trước tiên là đội của Trường Giang chọn canh chàng đẹp trai số 3 để coi anh ấy hát như thế nào nha. Xin mời. Cậu này không phải dancer mà hát cũng không hay luôn. Đúng, em đồng ý là hát không hay. Ánh mắt đó, thái độ đó, nhảy như vậy thì dĩ nhiên là hát không hay rồi. Lời yêu thương hôm qua em đã trao. Lời yêu thương hôm qua em đã trao. Cho con tim em thật hạnh phúc. Một khi em xinh hơn bao ánh dương, khắp nên trong tôi là quên em. Làn gió về lạnh buốt hồn làm con tim anh tái tê. Có lẽ hôm qua anh đã ngờ, mà bây giờ nào có ngờ tình yêu chúng tôi đã vỡ. Ai cho tôi biết đây giờ này tắt đèn thì mới biết nụ cười người giả dối với tôi. Bao nhiêu lâu nay em giờ này tắt đèn thì mới biết nụ cười người xa xôi với tôi. Bao nhiêu lâu nay chỉ lại mình tôi, chỉ lại mình tôi chờ em. Chỉ lại mình tôi, chỉ lại mình tôi, chỉ lại mình tôi, chỉ lại mình tôi. Cảm ơn em rất nhiều. Cảm ơn hai bạn vũ công. Người ta đẹp trai như thấy vậy chưa? Tôi đã nói rồi, đẹp trai, nhảy giỏi. Bây giờ bịt mặt cái gì hả ông? Hả? Nhìn đi, người ta như vậy mà nỡ làm nào chọn, kêu người ta hát dở là sao? Không, cậu này hát hay mà. Hả? Cái gì em lật lọng vậy Giang? Cậu này hát hay mà. Sao thì mới biết mà. Bây giờ thì mời anh chàng đẹp trai giới thiệu về mình đi nào. Dạ, xin chào ban giám khảo và tất cả các bạn ở đây. Em tên là Nguyễn Minh Trí. Công việc hiện tại của em... Minh Trí hả em? Cùng tên chồng chị Ốc đó. Giống họ giống tên luôn em. Nhưng mà người ta đẹp, chồng thấy gốm. Phải mà. Ai nói chồng có cái gốm? Chồng có chẳng qua là dài người hơn ta thôi. Đó, người ta 1m8 hú hồn rồi ổng cao 1m85. Cải thiện đừng nói giống rồi còn gì. Trời, ác dễ trời. Tiên ơi, các em không đâm hả Tiên ha? Nè, em nói nha. Cái câu mà đau nhất là câu bên đây nè, phải câu Tiên, tôi. Không sao. Em bán dao Thái Lan ở chợ Bà Triệu quá Tiên. Xin lỗi Nguyễn Minh Trí. Tóc Tiên không sao cả, hôm nay em là khách, chị sẽ lịch sự với em. Bỏ qua. Anh à, khi nào mà đám cưới anh, em xin lỗi, em sẽ không mừng phong bì, em sẽ tặng anh sữa canxi để cho anh đẻ con ra uống canxi nhiều nha. Ok. Yên tâm đi, sau này tôi lấy những người cao như Tóc Tiên là đẻ con dài hả? Anh nghĩ những người Như vậy có nghĩa là Nhã Phương không có cửa. Trời ơi. Tôi nói rồi, Nhã Phương không thích điều này. Lát tôi sẽ đăng lên Facebook. Trường Giang khẳng định lấy người cao cỡ Tóc Tiên, ngoài ra không lấy. Thôi, tiếp tục chương trình.
Xin lỗi em. Các anh chị đây quá khích bởi vì cái tên của em. Nói tiếp nào. Em công việc là gì, bao nhiêu tuổi? Vâng, công việc hiện tại của em là kiến trúc sư à. Mấy tuổi rồi? Em xây trường mầm non hay gì? Dạ em 24 tuổi à. Em vừa tốt nghiệp à. Mới tốt nghiệp tuổi không? trẻ tài cao. Hiện tại chưa có việc làm đúng không? Dạ có việc làm rồi ạ. Rồi tao sai rồi. Có đi làm trang showbiz văn nghệ không? Dạ đây lần đầu tiên thôi. Cảm ơn em nha. Một tràng pháo tay dành cho chàng kiến trúc sư của chúng ta. Cảm ơn em Nguyễn Minh Trí. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với nhân vật mà đội Trấn Thành lựa chọn. Cái cô nàng mà Quang Vinh gọi là có cái cảm giác hát hay nhất. Nỡ lòng nào ba cái con người này chặt Không, rớt em cái đã bụng. khẳng định là thuyết âm mưu rồi. Ngay từ cái dòng này của người ta. Đây không phải là âm mưu. Đây người ta gọi là binh pháp. Chiến Đây thuật. là chiến thuật. Xin mời các bạn chúng ta đến với phần trình diễn của giọng ca bí ẩn số 7. Em nghĩ rằng là bạn này hát hay. Cô này là cô mà từ đầu tới giờ là em có cảm giác mạnh nhất là hát hay luôn. Bạn ấy có thể là một người không hát nhạc Việt giỏi. Chẳng cần bận tâm hay nghĩ suy, mình hy sinh cho ai đó sẽ được những gì. Đã yêu nhau thì cứ yêu đi, sẽ cho ta ngày tháng chẳng hề phung phí. Và nếu bây giờ đây được chết một lần, chết cho tình yêu sẽ bất tận. Chẳng có bao giờ em thấy ân hận, chỉ cần anh biết em luôn hằng yêu anh. Trời ơi, nồng nàn sâu lắng. Đó. Trước tiên anh phải thay mặt cho dòng họ ba người bộ tộc Voluti nhà anh xin chân thành xin lỗi em vì đã đưa em lên đoạn đầu đài. Nhưng tất cả hãy trách Quang Vinh. Em không có lỗi, chỉ những người yêu em mới có lỗi thôi em. Đây là sự vu oan giác họa. Đây không phải là vu oan. Tôi đồng ý với Trấn Thành. Nếu như Quang Vinh đừng nói câu đó ra thì có lẽ em còn sống sót tới vòng cuối cùng. Chính xác, chính xác. Không, Quang Vinh Vì sao? Bởi vì trong mắt những người phụ nữ á, bao giờ họ cũng muốn triệt những người phụ nữ khác mà người đàn ông họ yêu mến đang đem lòng cảm mến. Đúng. Đó. Em nghĩ sao? Đó là Thu Thu Trang. Trang đang yêu thương Quang Vinh và bị người ta phủi như là một cái thứ gì đó. Không, ý là mình nói là ruồng bỏ. Em yên tâm, những người sống như vậy cuối đời sẽ gặp cay đắng. Cuối đời chưa biết mà giờ cuối chương trình là em bị loại trước rồi nè. Em hiện tại đã bị loại, nhưng cánh cửa này khép lại là một cánh cửa khác mở ra. Ví dụ Cửa nào như vậy? Cái cửa giữ xe đang mở ra cho em để em lái xe cho tiện, ví dụ vậy, đúng Em không? thấy chưa? Người ta thương yêu vì em. Đừng bao giờ tin những người có chiều cao không quá 1m6. Trai nói như vậy là mít lòng anh Quang Linh. Tất cả các bạn đề nghị để cho Quang Vinh lên tiếng, bởi vì em chính là nguyên nhân cho cô bé này bị loại ở vòng thi thứ hai này, thưa Quang Vinh. Đúng. Hát nghe đã quá, em ơi, rất là thích màn trình diễn của em. Cảm ơn em. Cảm ơn anh. Mà giờ Cảm sao ơn giờ mọi số phận như vậy rồi. Số phận đã an bài rồi. Em tên gì nè? Em tên là Phương Mai ạ. Phương Mai, bao nhiêu tuổi rồi? Em năm nay 22 tuổi. Em hiện nay công việc là gì em? Hiện tại thì em đang làm photographer.
Cảm ơn em gái Phương Mai, một cô gái với một cái giọng hát nồng nàn, truyền cảm rất là dễ thương đã đến với chương trình của chúng ta. Tạm biệt em. Còn bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng thi thứ 3 và đây là vòng thi cuối cùng. Quý vị khán giả sẽ có cơ hội tham gia cùng với hai đội chơi của chúng tôi. Quý vị hãy bình chọn cùng với hai đội chơi này nha. Vòng này có tên gọi là vòng lộ diện. Quý vị khi nhắn tin bình chọn cho những thí sinh mà quý vị cho là sẽ hát hay giống như hai đội chơi ở đây thì hãy soạn tin nhắn bằng cách là GA khoảng cách mã số thí sinh gửi về tổng đài 7339. Chúng ta sẽ có cơ hội nhận được giải thưởng là một chiếc điện thoại chuyên gia selfie Oppo Camera Phone F1S trị giá 5.990.000 đồng từ nhà tài trợ chính. Và ở đây chúng ta còn 3 thí sinh số 2, số 4 và số 6. Ở vòng này thì chúng ta sẽ có 30 giây dành cho mỗi đội, phỏng vấn 3 bạn, hỏi bạn nào cũng được hết. Chúng ta hỏi và các bạn ấy sẽ trả lời để mình nghe được cái giọng nói thật của các bạn và từ đó mình sẽ đoán xem các bạn ấy là hát hay hay không hay. Vòng này thì chúng ta sẽ tìm ra bạn hát hay. Đầu tiên sẽ là đội Trường Giang. 30 giây bắt đầu. Lady first, chắc mình hỏi cô ở giữa trước, phụ nữ trước. Nhanh. Em giới thiệu về em chút xíu. Em tên cho gì? nghe giọng nói. Dạ em tên Yến My ạ. Em đang làm nghề gì? Dạ sale online ạ. Cảm ơn em. Rồi áo trắng Khung, hát nhạc gì, thể loại yêu thích? Nhạc gì cũng hát. Nhạc gì cũng hát? Y tá một ngày em chích mấy người? Dạ em không có chết. Chích luôn hả? Hỏi đi. Hết giờ. Đội của Trấn Thành 30 giây bắt đầu. Y tá mới vô bệnh nhân em làm gì người ta trước? Dạ em khám. Em có phải làm y tá không? Hên xui. Rồi bạn ở giữa em chơi DJ ở quán nào? Dạ ở quận 8 ạ. Ở vườn bia hả em? Em cao mét mấy? Không nhớ rõ. Em tên gì? Em là Nguyễn Tường Thiên Ân. Hết giờ. Em máu bông. Em cho thêm 30 giấy nữa được không? Dạ em nói vòng không có cho được cái chuyện đó, mà anh chị thông cảm giùm em nó. 30 giây phỏng vấn đã xong. Bây giờ mình sẽ có 1 phút để các bạn thảo luận cùng với nhau nha. Bắt đầu. Hết giờ. Mời đội Trấn Thành. Bởi vì em là ca sĩ hát nhạc trẻ, nhạc dance nhiều, EDM, cho nên là em có thể cảm nhận được là bạn nào có tố chất. Đúng vậy. Mà quan trọng là phải đam mê. Đúng. Cái bạn này mình nhìn một cái là mình biết là đam mê và đầu tư cho nghề một cách nghiêm túc. Ok, Ở đúng trong không? này đam mê không ai hết. Đó chỉ rèm cửa. Cuối cùng là ai? Nhanh đây. Lẹ. Số 4 là bạn gái giữa đúng không? Bạn ở giữa. Bạn gái ở giữa số 4. Cảm ơn các bạn. Mời Trường Giang. Rất là thích bé số 2 thiệt luôn. Anh nhìn là anh thích em ngay từ đầu. Nhưng anh sẽ chọn số 6 để hát chung với Quang Vinh. Còn em sẽ hát riêng để cho mọi người biết cái giọng hát và cái tài năng của em nằm ở mức độ nào nha. Như vậy là Giang sẽ chọn anh bạn số 6 của chúng ta đây. Số 2. Hãy cho mọi người biết giọng hát thật của Bình như thế nào em nha. Xin mời em.
thương, ngọt ngào, duyên dáng, hát hay quá. Em tên gì, bao nhiêu tuổi, đến từ đâu nè? Dạ em tên là Quỳnh Vi, em học tại trường sân khấu kịch của cô Hồng Vân. Wow. Thấy không, nãy mình nói mà cái cô này có cảm giác giống như là một diễn viên đúng không? Học sân khấu kịch cô Hồng Vân, sao chị Ốc Thanh Vân không biết em vậy? Người ta học sân khấu mà hỏi ta trích ngày mấy lần. Em học K1. Anh dòm là anh biết là em đi ca rồi. Cái đôi dài này đôi dài để mang áo dài, chứ không có ai mà mang không mang gì hết trơn rồi, đúng không? Rồi, cảm ơn em gái, một tràng pháo tay thật to nè, Quỳnh Vi. Quang Vinh sẽ cùng với chàng trai số 6 để xem coi như thế nào nha. Anh ấy hát hay hay không hay, mời Vinh. Một mình anh lang thang trên phố, nhớ hôm mưa qua. Còn mình anh cô đơn nỗi nhớ những chiều mưa buồn. Anh nhớ em mùa thu đầy nắng, anh nhớ em từng đêm mưa trắng lòng anh. Mọi người đang nghĩ rằng cậu này hát hay đúng không? Em nghĩ bạn này hát không hay. Sai. Hay đó. Chúng ta tưởng bạn ấy hát hay, chúng ta để lại cuối cùng, và bạn ấy sẽ là một thảm họa cho hai người còn lại. Còn mình anh cô đơn nỗi nhớ những chiều mưa buồn. Anh nhớ em mùa thu đầy nắng, anh nhớ em từng đêm mưa trắng lòng anh. Đừng vội quên bao nhiêu yêu dấu, đừng vội quên bao nhiêu yêu dấu, đừng vội quên bao nhiêu yêu dấu tháng ngày bên nhau. Từng nụ ôm ta trao khi đó biết giờ nơi nào. Thôi nhé em, tình trôi vào dĩ vãng, anh vẫn đi về nơi miền cát trắng mình anh. Đừng vội xa em ơi, khi tình yêu luôn còn một mình anh lang thang, nghe tháng năm qua bên đời. Hãy nhớ lấy từng nụ hôn khi xưa, và hãy nhớ lấy những tháng năm bên người. Người yêu ơi, giờ chỉ xa mãi anh. Và mình chia tay nhau khi tình yêu không còn, giọt tình rơi bên hiên ôm lấy con tim ưu phiền. Hãy xóa em từng bàn chân em qua, đừng có nuối tiếc những giấc mơ qua rồi. Mình anh lang thang miền cát trắng mình đừng vội quên bao nhiêu yêu dấu tháng ngày bên nhau. Từng nụ hôn ta trao khi đó biết ra nơi nào. Thôi nhé em, tình trôi vào dĩ vãng, anh vẫn đi về nơi miền cát trắng mình anh. Đừng vội xa em ơi, khi tình yêu không còn, anh lang thang nghe tháng năm qua bên đời. Hãy nhớ lấy từng nụ hôn khi xưa, và hãy nhớ lấy những tháng năm bên người. Người yêu ơi, giờ chia xa mãi mãi. Mình chia tay nhau khi tình yêu không còn, giọt tình rơi bên hiên ôm lấy con tim ưu phiền. Hãy xóa hết từng bàn chân em qua, đừng có nuối tiếc những giấc mơ qua rồi. Mình anh lang thang miền cát trắng mình anh. Đừng vội xa em ơi, khi tình yêu luôn còn,
một mình anh lang thang nghe tháng năm qua bên đời. Hãy nhớ lấy từng nụ hôn khi xưa và hãy nhớ lấy những tháng năm bên người. Người yêu ơi giờ chỉ xa mãi mãi. Mình chia tay nhau khi tình yêu không còn, giờ tình rơi bên hiên ôm lấy con tim u phiền. Hãy xóa hết từng bàn chân em qua, đừng có nuối tiếc những giấc mơ qua rồi. Mình hãy lang thang miền cát trắng. Mình Các bạn thấy sao? Các bạn vẫn phong độ không các bạn? Hết chưa? Thích anh Quang Vinh lại chưa? Thích lại chưa Trang? Sao? Thích anh Quang Vinh lại Rồi, chưa? cái mặt chảnh kìa. Một lời. Giả cái mặt kìa. Cái mặt chảnh kìa. Sao? Phụ nữ mình thấy một lời hả chị? Giữ thể diện chị. Hết. Ôi giác thiệt luôn. Trời ơi lâu lắm, phải nói lâu lắm rồi mới nghe Quang Vinh hát lại như thế này. Welcome back to Showbiz, Hoàng tử Sơn Ca. Hoàng tử Sơn Ca. Cảm ơn em rất nhiều nha. Đã cho anh là những cái cảm xúc của những năm về trước. Lúc cái thời điểm mà em vẫn còn đang hát trên sân khấu ca nhạc nhiều á. Sau chương trình này em rất là thấy thích. Thích không em? Dạ, thích mấy bạn này cực kỳ luôn. Trong đó có em không dạ? Có, cá tính lắm. Thích. Nhưng mà em nghĩ ngày hôm nay phần trình diễn của em phải cảm ơn luôn bạn này, bởi vì chắc là cho bạn giới thiệu về mình hay là giao lưu thêm chút xíu ha. Dạ em là Nguyễn Tường Thiên Ân ạ. Mà hồi nãy nghe có vẻ rất là rụt rè ha, mà tới hồi hát tại sao lại là có cái sự tự tin mà hát nhuần nhuyễn như vậy? Dạ, nói chứ giờ mới được nói, thấy thoải mái quá à. Thấy giờ mặt làm căng á. Bị dành hết mặt làm căng, trời ơi khó chịu gì đâu luôn á. Chửi mình đó. Từ đầu tới giờ là phải nhịn phải không? Phải Dạ, nít đúng lại rồi. không nói Dạ, được đúng rồi. không? Xin giới thiệu là em công việc là giống như ở trên video lúc nãy luôn. Em là nhân viên phục vụ quán cà phê ạ. Mà thường là hát với guitar đằng sau lưng đúng không? Có không? Dạ em thì cũng hát hò, rất là thích hát, rất là mê hát. Một tràng pháo tay dành cho bạn ấy nè. Cảm ơn em. Thưa quý vị, tôi đang đứng giữa hai cô gái đẹp. Một cô gái vừa đẹp vừa hát hay, một cô gái đẹp nhưng hát hay không thì chưa biết. Bây giờ thì chúng ta sẽ xem coi phần trình diễn của Tóc Tiên với bạn ấy như thế nào nha. I'm pixie, damn sexy, touch my body, woo! Don't you dare. Woo! I'm pixie, damn sexy, touch my body, whoa! Don't you dare. Sân khấu này là của em, chị đứng ngoài thôi. Anh Thành đề nghị anh Thành lên diễn chung với bạn này luôn. Qua đêm này hơi ấm sẽ nồng nàn, mang tới cho không gian chút nắng chút tràn. Từng ngày dài mơ mãi chung người ngoài, ô kính những vệt dài mơ anh ban mai. Vỗ tay nè, come on. Cho tôi mang những tiếng hát say mê, đem yêu thương cho bao nhiêu cuộc đời, nên đi bên tôi cùng hát vang lên. Cho mình mang thêm bao nhiêu cồn cao, quên đi hôm có bay lên ồn ào, hãy đến với tôi đón chào ngày mới. Bạn đó vừa xà xuống là cái môi cái đường dao cũng xà tới đúng luôn vậy đó. Cái cô này không biết là hát hay hay hát dở, nhưng mà cái đam mê mãnh liệt của cổ khi đã tham gia một cái gì đó là phải bốc cháy và khán phòng này có thể bị tiêu diệt. Cho mình mang thêm bao nhiêu cồn cao, quên đi hôm có bay lên ồn ào, hãy đến với tôi đón chào ngày mới. Ngày mai có biết bao nhiêu niềm vui, ngày mai có biết bao nhiêu niềm vui, biết bao nhiêu sầu. Ngày mai có biết bao nhiêu niềm vui, biết bao nhiêu sầu đau từng đàn chim bay về đây bình yên. Ngày mai hãy để mình ngồi ngủ yên, ngắm cho mẹ mình ngập tràn sống sống nụ cười trên môi đẹp xinh. Ta hãy hát say sưa cùng tôi.
Đó. Anh Thi lắc tóc với bạn này đi kìa. Em quỳ xuống lắc tóc cho cô coi nè. Hát chung, hát chung. Ngày mai có bao nhiêu niềm vui, biết bao nhiêu chào đón từng đàn chim bay về đây. Ngày mai có biết bao nhiêu niềm vui, biết bao nhiêu chào đón làm sống nụ cười để môi đẹp xinh. Ngày mai đến với tôi gần em, biết bao nhiêu niềm vui gặp chào anh nhau, nụ cười trên môi đẹp xinh. Và hãy hãy sẽ xuống cùng tôi, những người thương này ơi, dắt đôi tay và thời gian như ngừng chân, như giấc mơ. Giơ tay mạnh lên tôi nè. Xuống hết đi anh ơi, vô anh ơi. One, two, three, let's go. Cảm ơn tất cả các em vũ công, cảm ơn các em nha. Con sát. Tiên ơi sao em bỏ chạy vậy? Anh tự hào về em quá. Tôi Em xin chỉ chương có trình. tới giây phút cuối cùng em đã nói là một mình em cân tất cả Anh mà. tự hào về em. Xin chương trình cho tôi một bình oxy. Tôi cảm thấy hơi ngột ngạt. Em ơi hay lắm em. Được cái là em tự tin, em chà lết khéo ghê lắm. Tôi đã nói từ đầu là đây là một giọng hát kinh khủng khiếp mà. Em tên gì, bao nhiêu tuổi? Dạ em là Hoàng Yến My, em 27 tuổi. Không, đây không phải là sự thật. Tất cả là giả dối. Trời ơi, tôi không thể tưởng tượng được một người như vậy, ra nhép như vậy, nhảy như vậy, làm tất cả mọi điều, bò, lết, chà mà hát như vậy. My ơi, với giọng hát này thì em nên về đội của chị Thu Trang, trưởng môn nhân của ban hát dở. Không, về đội chị Thu Trang xong huấn luyện cho chị Thu Trang. Dạ từ đó giờ em rất là thích hát, nhưng mà em không có thể nào hát được. Và ngày hôm nay 27 năm em được có thể thể hiện mình được hát. Từ sau chương trình này em sẽ hát tất cả mọi nơi. Em bất chấp em hát được. Em hồi nãy đó Em ơi, em y chang khoan. thái độ của Thu Trang luôn á. Hồi nãy đó anh thấy em đứng ở trên kia kìa, trời ơi nhìn em sang chảnh lắm, cái tướng đi Evgen, cái một diva đó. Còn bây giờ em nói sao muốn đuổi em đi vô ghê vậy đó. Kính thưa nhà sản xuất, tôi dừng cuộc chơi. Cảm ơn My đã mang đến những điều bất ngờ. Tuy là nó làm cho tóc Tiên là rủ rượi tóc tai tan tác hết rồi, nhưng mà rất là vui phải không thưa quý vị? Như vậy là kết thúc vòng thi thứ 3. Đội giành chiến thắng là đội của Quang Vinh khi đã lựa chọn chính xác người có giọng hát hay. Kết thúc chương trình hôm nay, hai bạn vào vòng cuối cùng, đó là bạn Yến My và bạn Thiên Ân. Mỗi bạn được nhận giải thưởng là 10 triệu đồng. Với hai vị khách mời thì Tóc Tiên ơi, coi như là mình lựa chọn sai lầm cho nên mình về trắng tay em nha. Nhưng mà anh nghĩ rằng em đã có một cái kỷ niệm rất là vui với chương trình, và đặc biệt là với cái cô gái hát song ca của em đây. Còn Quang Vinh chào đón sự trở lại của em, và phần thưởng dành cho em đó là 50 triệu đồng. Đến đây thì chương trình Giọng Ai Giọng Ai xin được phép kết thúc. Chương trình Giọng Ai Giọng Ai với sự đồng hành của chuyên gia selfie Oppo Camera Phone F1S. Hẹn gặp quý vị vào tuần sau 19 giờ thứ Bảy trên HTV7. Xin chào tạm biệt. Và bây giờ sẽ là vòng thi đầu tiên có tên là Hóa Thần. Mai Hồi giờ khỏe không Thành?
Nói ồ. Là Trang khẳng định hát hay. Tại sao? Tại đẹp. Lúc yêu em cũng là khi người đi ra xa. Họ hát hay á, thường họ có một cái miệng rất là duyên. Để miệng em đi. Nội mà sửa điện mà làm vậy là nó giật rồi. Trời ơi. Khẳng định cậu này không hát được.